Hello anh em. Hôm nay chúng ta hãy tiếp tục với thế giới trong Coven nhé. Sau khi giải cứu cho Nicola, chúng ta đã khám phá ra ngày càng nhiều hơn các câu chuyện đau thương của thế giới này. Giờ thì hãy cùng nhau tiếp tục hành trình giải cứu các successor còn lại. Và anh em nhớ bật CC khi xem video cho dễ hiểu nhé. Sau cuộc hội ngộ với Nicola, Mia cùng cả nhóm trở về căn cứ. Louis đưa vũ khí của mình cho Murasame để bảo trì chúng. Còn cô nàng thì lại trêu chọc anh về sự tàn tạ của thanh kiếm. Nhưng cô cũng biết rằng Louis và mọi người phải chiến đấu tàn khốc đến mức nào để vũ khí của họ trở nên như bây giờ. Murasame và các thành viên khác ở căn cứ đều nhận ra niềm vui đang hiện rõ trên khuôn mặt của mỗi người trong nhóm viễn chinh. Đặc biệt là sự rạng rỡ của Mia, biết rằng hẳn có việc gì đó tốt đẹp vừa xảy ra. Nhưng cô chưa kịp hỏi thì cánh cổng bỗng mở toang, và người bước vào chính là Eva, cộng sự của Jack. Nhưng có vẻ cô đang trong giới hạn của mình vì thiếu lấp bít. Với chút sức lực cuối cùng, cô cầu xin chúng ta hãy cứu Jack, rồi gục ngã. Please, Jack. You have to save Jack. Dù chưa hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra, nhưng Louis cùng Mia vẫn đưa Eva vào phòng để chữa trị. Một hồi sau, tình trạng của Eva đã trở nên ổn định. Cô liền giải thích về những việc đã xảy ra. Cô và Jack đã bị tấn công khi đi đến hang động nằm sâu bên dưới Cathedral, và Jack đã dụ kẻ thù đi để Eva có thể trốn thoát. Yakumo hỏi rằng tại sao bọn họ lại đi đến đấy, thì Eva giải thích luôn về nghĩa vụ mà cô và Jack đang mang trên mình sau chiến dịch sát hậu, khi kế hoạch phỏng vấn các successor được thông qua nhằm tạo nên thế giới như bây giờ. Thì việc các successor không thể chịu đựng nổi sức mạnh của Queen và trở thành Lost cũng không phải là chuyện quá xa lạ. Để ngăn chặn việc đó, Jack đã trở thành một Watcher, kẻ trông coi các successor để theo dõi liệu họ có dấu hiệu trở thành Lost hay không. Một successor sẽ đóng vai trò là vật chứa cho những relic, cái mảnh vỡ của Queen. Và khi vật chứa bị hỏng thì cần phải bỏ đi và thay thế. Nhiệm vụ của một Watcher chỉ đơn giản như vậy. Đó cũng là lý do mà liên tục săn đuổi các Revenant nhằm tìm ứng cử viên thích hợp để trở thành successor kế nhiệm. Và anh bị mọi người gọi là Hunter cũng chính là vì điều này. Dù biết việc này chẳng khác gì ép chết các vật chứa, nhưng đây lại là biện pháp duy nhất trong tình huống hiện giờ. Và Eva cũng hiểu lý do đó không thể nào giúp cho cô và Jack trở nên vô tội. Nhưng cô chấp nhận những lời nguyền rủa và vĩnh viễn khắc ghi hình bóng của những Revenant để hy sinh bản thân để bảo vệ các relic. Ngoài ra, việc tìm Revenant phù hợp cho vị trí successor cũng không phải việc đơn giản. Đó chính là lý do mà Eva luôn ở cùng Jack, bởi cô có một khả năng đặc biệt. Đó là giọng hát của cô có thể giúp xoa dịu phần nào đó sức mạnh của Queen. Cũng chính vì khả năng này nên cô tự nguyện đi theo Jack để trở thành successor tạm thời cho những relic chưa tìm được chủ nhân mới của mình. Lời giải thích này cũng giải đáp cho thắc mắc khi lần đầu gặp mặt. Jack đã nhét một mảnh vỡ relic vào cơ thể của Eva, và để trả lời cho câu hỏi của Yakumo lúc nãy thì Eva và Jack đi xuống hang động ngầm là vì có một hầm mộ của một successor đây nghỉ ở đó, và Jack chỉ đang muốn kiểm tra lại tình hình. Cô biết rằng quan hệ giữa cô và nhóm ta không mấy tốt đẹp gì, nhưng ngoài chúng ta ra, có lẽ chẳng ai đủ khả năng để vào hầm mộ của một successor và giải cứu Jack cả. Eva cầu xin ta hãy giúp cô ấy, nhưng chưa kịp nói hết lời, cơn đau lại hành hạ khiến cô phải khuỵu xuống một lần nữa. Hiểu được toàn bộ câu chuyện, Louis đồng ý giúp Eva, rồi hỏi cô một câu trước khi lên đường. Đó là về thân phận của successor ở đây nghỉ dưới hầm mộ đó. Và câu trả lời của Eva khiến cả nhóm phải ngạc nhiên. Kẻ đó chính là Juzo Mido, kẻ đã nhận nuôi nhóm của Yakumo, đồng thời cũng là kẻ đã đẩy anh và những người bạn của mình ra chiến trường để họ phải chết một cách thảm khốc. Là kẻ đã dùng họ như cái vật thí nghiệm rồi vứt bỏ. Nhưng chúng ta đi đến Underground Cavern, nơi mà ta gặp lại Jack. Anh ta đang cố gắng liên lạc với Eva qua bộ đàm vì lo rằng không biết liệu cô có trốn thoát được hay không. Nhưng thiết bị liên lạc của anh có vẻ đã vô dụng, bởi lớp chuyên khí quá dày đặc tại nơi đây. Vừa nhìn thấy nhóm của ta, Jack lập tức vào vị trí chiến đấu, bởi vì lần gặp mặt cuối của hắn và chúng ta không mấy tốt đẹp lắm. Nhưng sau khi giải thích rằng
Iva đã gọi chúng ta đến đây. Chắc đã chịu hạ vũ khí xuống. Nhưng điều đầu tiên mà anh ta nghĩ đến không phải là an toàn của bản thân mình, mà là mừng vì Iva đã chạy thoát. Vừa nói dứt lời, người chiến binh can trường đánh rơi thanh kiếm của mình và gục xuống trong đau đớn vì vết thương. Mia tiến lại gần và nhặt thanh kiếm nó lên. Nếu chúng ta chưa biết sự thật về những successor thì có lẽ Mia đã xiên chắc ngay lập tức mà không cần nói thêm lời nào. Nhưng giờ cô đã biết sự thật. Cô biết rằng chính chắc cũng có nỗi khổ của riêng mình, và biết anh chính là người đã trông coi các successor suốt khoảng thời gian qua, trong đó có cả Nicola. Mia đã cảm ơn chắc. Một lời cảm ơn từ tận đáy lòng của cô. Sau vài giây bối rối, chắc nhận lại thanh kiếm và quay lưng tránh né. Chính anh cũng không dám chắc rằng liệu anh có xứng đáng nhận lời cảm ơn đó hay không. Bởi dù sao đi nữa thì anh cũng là người đã đẩy họ vào sự cô đơn và dày vò vĩnh cửu đó. Sau khi Mia hỏi ai đã tấn công và khiến anh ra nông nổi này, thì câu trả lời của chắc khiến cả nhóm phải ngạc nhiên. Đó là Mido, kẻ đáng lẽ ra đang là successor của nơi này. Và thông thường, không successor nào có thể trốn thoát khỏi hầm mộ của mình, chứ đừng nói đến việc tấn công người ngoài. Hơn nữa, chắc còn để ý rằng trên người Mido lúc đó không có bất cứ dấu hiệu nào của relic của Queen, và hầm mộ thì vẫn đang hoạt động rất bình thường. Tất cả dẫn đến một kết luận duy nhất. Ngay từ đầu, Mido đã không phải là successor của nơi này, mà là một người khác. Hắn chỉ đơn thuần lừa dối tất cả để thuận tiện cho cái âm mưu lén lút của mình. Hơn thế nữa, trong lúc tấn công chắc và Iva, hắn đã lấy đi relic trong thân thể Iva, và điều đó làm chắc thực sự sôi máu. Bằng bất cứ giá nào, dù bị thương nặng đến đâu, anh vẫn cố gắng tiếp tục đuổi theo Mido. Yakumo đề nghị cả nhóm đi theo chắc, vì có thể việc gì đó tồi tệ sắp xảy ra. Đi đến cuối đường hầm, ta gặp được một con Lost nhìn như samurai, và lập tức lao vào tấn công khi ta lọt vào tầm mắt nó. Sau khi đánh bại nó, thì một mảnh vỡ ký ức lại hiện ra, đưa ta vào thế giới của ký ức. Ở phân cảnh đầu tiên, ta thấy được nhóm của Yakumo lúc nhỏ, trong đó có Emily và Mikkel. Hai người này khá thân thiết với Yakumo giống như Riki, và còn có một số đứa trẻ mồ côi khác, và Mido cũng đứng ở đó. Emily luôn cảm thấy bất an về người đàn ông này vì một lý do nào đó, và cô đã đúng. Đây cũng chính là nơi mọi thứ bắt đầu. Ở phân cảnh kế tiếp, Emily và Mikkel đã đứng nhìn Mido bên cạnh một thi thể đầy máu. Thi thể của một người bạn mồ côi của họ. Sau khi Mikkel thốt lên với cả sự ngạc nhiên và giận dữ, thì Mido đáp lại một cách bình thản rằng đó chỉ là một lỗi nhỏ, không đáng phải bận tâm đến. Đây chỉ là một thí nghiệm thất bại để thỏa chí tò mò của ông ta mà thôi. Và cậu, Mikkel, sẽ trở thành thứ vĩ đại hơn rất nhiều. Một thứ mà có lẽ cả Mikkel hay bất kỳ ai khác đều không muốn trở thành. Hắn vừa nói vừa mỉm cười, một cách biến thái nhưng bình thản, như một đứa trẻ đang nhìn vào món đồ chơi của mình. Đến cảnh tiếp theo, trong một phòng tập trung, Mido đứng đó cùng những thành viên trong nhóm trẻ mồ côi, và hình dáng của hắn đã thay đổi, trở thành một thứ gì đó vĩ đại hơn. Như hắn đã nói, hắn thông báo với tất cả rằng hãy mừng rỡ vì thí nghiệm của hắn đã có thể tiến đến giai đoạn tiếp theo, và tất cả bọn họ sẽ được bước lên bậc thang của sự tiến hóa. Thế nhưng, hắn lại không nói những gì mà họ sẽ phải trải qua tiếp theo. Khi đi đến gần cánh cổng để thoát ra khỏi thế giới ký ức, ta nghe được một tiếng thét rất lớn. Hóa ra các Lost có hình dạng như samurai đấy chính là những Revenant đã phải trải qua thí nghiệm của Mido, và cũng chính là những người bạn của Yakumo. Nếu lúc trước Riki không cứu anh ra khỏi nơi đó, thì chính Yakumo có lẽ cũng đã phải chịu số phận tương tự. Hình dạng đó chính là bậc thang tiến hóa mà Mido đã hứa với họ, bởi hắn đã không nói tất cả rằng khi họ bước lên bậc thang đó là để trở thành nấc thang tiếp theo cho hắn đạp lên và tiến xa hơn nữa. Và chính Yakumo cũng biết điều đó, bởi khi hắn nhận nuôi anh và các bạn, hắn đã không ngần ngại nâng cấp họ và bán những chiến binh này ra chiến trường.
mặc cho họ chết một cách đau đớn. Chỉ cần hắn có thêm tiền để tiếp tục thí nghiệm của mình. Với Mido, nhân loại chỉ là một bậc thang nhỏ trong sự tiến hóa. Và sự tò mò không đáy chính là động lực thôi thúc hắn phải leo cao hơn nữa. Và hắn sẽ không bao giờ dừng lại, cũng như sẽ tiếp tục xem con người như cỏ rác. He used my friends over and over again, like they were just objects. Và có lẽ đây là lần đầu tiên ta thấy Yakumo thực sự nổi nóng. Bởi vì người chiến binh samurai vừa nằm xuống kia chính là bạn của anh. What a terrible. Nơi tiếp theo mà ta đến là một thành phố ngập trong biển lửa. Cảnh vật xung quanh hoang tàn như vừa trải qua một trận oanh tạc. Những ngọn lửa nơi đây luôn hừng hực cháy, như đang đòi mạng những vị khách viếng thăm. Ở giữa đoạn đường, ta thấy được một mảnh vỡ ký ức đặc biệt. Ngay giữa những ngọn lửa đang cháy rực, mảnh vỡ của chính Successor đây nghĩ ra hầm mộ này. Ngay khung cảnh đầu tiên, ta thấy Mido đang chửi rủa Rorio Silva về việc phỏng vấn Queen. Vì Queen trong mắt Mido là một đối tượng thí nghiệm trên cả tuyệt vời, cho nên việc phỏng vấn Queen là một kế hoạch hết sức ngu ngốc đối với gã bác học điên. Và trên tay hắn là một mảnh relic, hay cụ thể hơn là một mảnh cơ thể của Queen. Rồi người trợ lý của hắn nói rằng vật thí nghiệm đã được chuẩn bị xong, và vật thí nghiệm xấu số đó chính là Emily, cô gái Yakumo quan tâm nhất, một người đã luôn ở cạnh bên anh. Khi thí nghiệm bắt đầu, cô thét lên trong đau đớn. Hắn đã biến cô trở thành Successor thay cho mình, để hắn được tự do. Giờ đây, hắn có thể nghiên cứu một cách thoải mái mà không ai ngăn cản. Into a beautiful flower. Sau khi đã chán Emily, con chuột xấu số tiếp theo là chính là cậu nhóc trợ lý, thằng bé tội nghiệp. Nó trung thành phục vụ cho Mido, để rồi cũng trở thành bậc thang tiếp theo cho hắn dẫm lên mà thôi. Những tiếng rên la đau đớn của cậu nhóc cũng là những âm thanh cuối cùng trước khi ta trở về hiện tại. Giờ đây, Yakumo dựng nên run người. Anh đang giằng xé với sự đau khổ và giận dữ khi biết được chuyện gì đã xảy ra với những người đồng đội của anh, của cái gia đình trong quá khứ mà anh luôn nhớ về. Và những ngọn lửa này như là sự đau đớn mà họ, hay chính xác hơn là Emily đã chịu đựng. Chúng rực cháy như những cơn đau không bao giờ dứt, như lời cầu cứu mà sẽ không một ai đáp lại. Nhưng Yakumo đã hiểu được những cảm xúc này Is that your way of và quyết tâm hơn bao giờ hết để kết thúc mọi thứ. hold on? Còn bây giờ, anh cần phải đối mặt với mảnh vỡ ký ức của Emily để có thể hiểu rõ hơn những gì mà cô đã phải gánh chịu. Ở phân cảnh đầu tiên, Mikkel, Emily và Yakumo đã chiến đấu chống lại một kẻ thù nào đó. Nhưng tình hình có vẻ khá tệ vì Emily đang bị thương. Dù vết thương không nặng, nhưng cũng khiến cô đau đớn và muốn bỏ cuộc. Chính lúc này đây, những lời động viên của Yakumo đã khiến cô vực dậy tinh thần và cố gắng tồn tại trong cái thế giới khắc nghiệt, nơi mà họ chỉ là những món đồ vật có thời hạn. Những con tốt thí không hơn không kém. May là họ đã an toàn rời đi, nhưng sớm muộn gì họ cũng phải quay lại, vì đây là công việc, là miếng ăn, manh áo của họ. Nhưng trước tiên thì cần phải làm no cái bụng trước đã. Mọi người trong nhóm đều rất thích cơm nắm do Yakumo làm, vì nó gọn, dễ làm và ngon nữa. Ngoài ra, Emily cũng có nói rằng cơm nắm của Yakumo giúp cô hồi phục rất nhiều. Một câu nói đầy thính, nhưng câu thổ lộ thực sự thì có lẽ đến cuối đời cô cũng chưa đủ can đảm để nói ra. Và không nhất thiết là cơm nắm, miễn là thứ đó xuất phát từ tấm lòng của Yakumo thì cũng giúp cô có thêm nghị lực sống thêm từng ngày rồi. Trong thâm tâm Emily, cô luôn lo sợ Mido. Và tình cờ, Yakumo đã động viên cô rằng một ngày nào đó anh sẽ giải thoát cô và tất cả mọi người khỏi gã đê tiện này, để họ có thể sống tự do, không cần phải chiến đấu nữa. Phân cảnh kế tiếp, đại thảm họa diễn ra và nhóm của Yakumo đang cố gắng chống lại nó. Và cũng nhờ sự nhanh trí của Emily mà cả nhóm có thể sống sót. Need to open an exit. Sau khi trải qua vô số lần đối diện cái chết, cô đã trưởng thành hơn rất nhiều nhờ việc luôn dõi theo và học hỏi từ Yakumo. Thế nhưng, sự thật luôn cay đắng. Dù có trưởng thành bao nhiêu, mạnh mẽ hơn bao nhiêu, thì họ cũng không phải là đối thủ của những con quái vật khủng khiếp kia. Yakumo đã hy sinh thân mình để Emily và Mikkel chạy thoát, nhưng cả hai người họ cũng chịu chung số phận không lâu sau đó. It's either that or all of us at lunch. I want at least you two to get out of here.
Viễn cảnh kế đến thì có lẽ các anh em chắc đoán ra được rồi nhỉ. Emily thức giấc trên một giường bệnh và Miguel đang đứng cạnh cô có gương mặt vui mừng. Miguel giải thích rằng Mido đã biến họ trở thành thứ gọi là Revenant, và hai người họ hiện tại là người duy nhất đã thức dậy. Và dù mới chỉ có hai, nhưng Mido tàn độc và bắt họ quay lại chiến trường. Nếu như họ không nghe lời thì Yakumo sẽ bị loại trừ khỏi cuộc thí nghiệm, tức là vĩnh viễn chết đi. Vì Yakumo, vì tình cảm sâu đậm của mình dành cho anh, Emily đã chấp nhận chiến đấu, rồi chết đi, rồi lại hồi sinh. Sống và chết cứ tuần hoàn, và ký ức của cô cũng ngày một phai đi. Thứ duy nhất giúp cô kiên trì là mong chờ một ngày Yakumo tỉnh giấc. Sau bao ngày cắn răng làm việc cho Mido, cuối cùng hắn ta cũng có được mẫu vật cần thiết, thứ mà sẽ giúp cho hắn tiếp tục thúc đẩy sự tiến hóa của loài người sau khi Queen bị đánh bại. Nhưng như vậy không có nghĩa là Emily và Miguel đừng nghỉ ngơi. Không một lời cảm ơn, hắn chỉ nói rằng hắn tiếp tục mong đợi những chiến tích tốt đẹp của cả hai và bắt họ chiến đấu tiếp. Quay trở về thực tại, nhóm của chúng ta cuối cùng đã tìm ra được nơi trú ngụ của Successor. Bước vào cái hang được bao bọc bởi một lớp màng phong ấn và các xúc tu nhọn rực lửa. Chờ đợi cả nhóm là một miêu nữ ninja. It's just like what happened with Nicola. Emily! Louis lo lắng dặn Yakumo phải cẩn thận không được nôn nóng, nhưng có vẻ hơi thừa. Yakumo vô cùng bình tĩnh. Anh nói rằng sẽ chấm dứt nỗi đau đang dày vò Emily, rồi bước vào tư thế chiến đấu. You were all alone, Emily. It must have been so hard. But not anymore. I'll bring your suffering to an end. Just hold on. A little while longer. Sorry, no harm at your help prepared. Finish it. Bring it anytime. No harm done. There. Đây có lẽ là trận chiến khó khăn nhất đời Yakumo. Và khi kết thúc, anh xin tay nhanh chóng kích hoạt ký ức của Emily để hiểu rõ nguyên nhân vì sao cô lại trở thành một Successor. I owe you big time for this. Emily đã cố gắng cứu lấy những người bạn còn đang say ngủ của mình như Yakumo. Đáng lẽ ra, họ đều đã bị loại trừ vì ngủ quá lâu. Nhưng Emily liều mạng nói với Mido rằng cô sẽ gánh chịu hết mọi thí nghiệm điên rồ của hắn ta, chỉ cần hắn để yên cho họ. Và lời đề nghị này lại gãy đúng chỗ ngứa của Mido. Emily quỳ xuống cạnh giường của Yakumo thì thầm rằng cô sẽ bảo vệ tất cả mọi người. Và khi Yakumo tỉnh dậy, anh sẽ phải trả nợ cho cô bằng những nắm cơm như anh đã làm hồi xưa. Đó là những lời cuối cùng trước khi cô trở thành thế thân cho Mido. Đây là một canh bạc của Mido, vì hắn tin rằng ý chí kiên cường của Emily là quá đủ cho việc không chế Queen, mà không quan tâm cái chỉ số khác. Và hắn đã thắng ván cược này, bước đến gần hơn mục tiêu của mình, cũng như việc trả thù Rorio vì đã phong ấn Queen. Và rồi khi ký ức chấm dứt, Emily xuất hiện, ngồi đó cô đơn một mình, biết rằng chỉ có vài phút ít ỏi,
Mọi người đều lui ra để cặp tình nhân đoàn tụ. Hey, Yakumo? No way, it really is you, Yakumo. You're all better too. Emily không tin vào mắt mình và vui mừng tột độ khi nhìn thấy Yakumo. Dù cũng rất vui, nhưng Yakumo vẫn cảm thấy áy náy khi đã không bảo vệ được cho cô như anh đã hứa. I'm sorry, Emily. Emily liền mắng anh rằng anh không được như vậy, bởi vì cô và rất nhiều người luôn thần tượng của sự lạc quan luôn nhìn về phía trước của anh. So pull yourself together already. Bỗng dưng, Sorry. không khí lan mạn lại bị phá hỏng bởi tiếng bỗng kêu cồn cào của Emily, Yakumo. khiến cho Yakumo và mọi người đều bật cười. I guess stomachs don't know any better. Sheesh. Rồi anh chàng đưa cho cô một nắm cơm, Here, y như những ngày thơ take ấu. this. Emily lúc nào cũng muốn ăn nhiều hơn một cái, I've been như lần waiting này, for this. chỉ một là quá đủ rồi. Bởi vì đây sẽ là lần cuối cùng của cô. Good. Hey, wait. So, Yakumo, Emily dần hóa thành đá, there's something I'd like và you yêu cầu cuối cùng của cô là muốn Yakumo ôm chặt mình như lúc nhỏ. Do you remember how you used to hold me when I was little? Could you? Yakumo đồng ý và bước lên ôm cô vào lòng. Is this all right? Perfect. Nhưng chỉ được một giây Thank you. thì Emily đẩy anh ra do cô quá ngại để chấp nhận chuyện này. Và khi cô định thổ lộ tình cảm của mình thì những lời cuối cùng đó lại không kịp nói ra. Nàng đã hóa đá, chỉ để lại hai dòng nước mắt. Chàng thì chỉ biết đứng đó và ngậm ngùi. I've always, Yakumo, I've always. Quay trở về thực tại, cặp đôi này vẫn còn cơ hội nếu như các mảnh ký ức của Emily được ta thu hồi đầy đủ. Vậy là Emily đã được hồi sinh trở về với hình dạng miêu nữ ninja. You're... I. Welcome back. Good to be back. Yakumo liền trêu cô rằng, What were you going to say earlier? khiến cho cô đỏ mặt và tìm cớ biện minh. You were Emily nói, Oh, well. I've always loved your onigiri. I can't get enough. That's all. Yakumo cười và nói rằng, Oh, was that it? Well, you're in luck. Because for you, I'm happy to make as many as you like, as often as you want. dù là khá ngây thơ và vụng về, nhưng cũng đủ để Emily hiểu được dụng ý của Yakumo. Và nó là động lực để cô tiếp tục chờ đợi và chứng giữ nơi này.
Thank you. Yakumo ngồi cạnh bên cho đến khi cô nàng ngủ thiếp đi. Rồi đứng lên quay về phía ta mà nói, Look at now. cậu đã mang trên vai mình khá nhiều gánh nặng rồi đó. Already carrying a lot Hãy of chia sẻ cho chúng tôi với nhé. Được không? Let's carry Có lẽ vì anh đã hiểu ra, một mình gánh chịu mọi thứ như Emily đã làm sẽ dẫn đến những việc ngoài ý muốn. Nên nếu có ai để chia sẻ thì sẽ tốt hơn. Dù anh rất vui vì vừa cứu được người yêu của mình, Let's get going. nhưng phẫn nộ cũng là thứ mà Yakumo cảm nhận lúc này. Và anh quyết tâm bắt Mido phải trả giá. That bastard pay for what he's done. Quả là một mối tình ngây thơ và vô cùng hiếm hoi ở cái thế giới đổ nát này, đúng không nào? Giờ thì không chỉ giải cứu các successor, mà chúng ta đã có thêm một kẻ cần phải giết. Vậy thì hãy cùng cho xem chuyện gì sẽ xảy ra tập sau nhé. Đừng quên like và subscribe nếu video thú vị. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.